đây, băng chuyền hành lý số 42. Thường thì ở Việt Nam mình bay từ thành phố Hồ Chí Minh hay Hà Nội thì sẽ nằm ở băng chuyền hành lý số 42, 43 hoặc 44. Mọi người có thể thấy là họ xếp sẵn những cái xe đẩy hành lý ở đây để mà chúng ta lấy hành lý luôn. Đó, thì cái này thì mình thấy rằng là tùy hôm nhá, không phải là hôm nào người ta cũng sẽ xếp như thế này. Nhưng mà cảm giác như là hôm nay thì sân bay vắng ấy, cho nên là người ta xếp ngay ngắn nó ở đây luôn. Tùy đợt ý mọi người, có những đợt là sau khi mà các bạn lấy hành lý ở băng chuyền này xong thì trước khi mà các bạn ra hẳn bên ngoài thì sẽ có một cái cửa để mà người ta kiểm tra hành lý. Thì đôi khi là vào những cái dịp Tết ý, thì tất cả mọi người sẽ cùng vào trong đó, không trừ một ai cả, đều phải check hành lý thêm một lần nữa. Có những cái dịp bình thường thì có thể là hên xui, người này bị, người kia không bị, hoặc là có những dịp thì người ta cũng không kiểm tra luôn. Đây là ga đến của sân bay Bạch Vân ở Quảng Châu. Cái này thì ở các vlog trước thì mình cũng đã quay rồi. Nhưng mà bây giờ thì ở ga đến này sẽ có nhiều cái dịch vụ hơn. Ví dụ như kem, cà phê. Xong rồi có cả hoa. Mẹ thích bó nào? Sẽ scan mã QR để mua tặng cho người thân đấy. Chào mừng Loan, vợ yêu ơi. Để bắt xe công nghệ thì mọi người sẽ đi cái cửa P6, P7, P8 parking này này. Đây cũng là lối để mọi người đi tàu điện ngầm metro vào trong trung tâm thành phố. Ở đây sẽ có cái bảng chỉ dẫn rất là rõ ràng để cho mọi người có thể đi theo. Bên kia là mọi người đang đi tàu kìa. Trước khi vào tàu thì cũng phải check hành lý. Còn bên này thì mình sẽ đi ra nhà xe để đón xe công nghệ. Ứng dụng Didi thì sẽ có tích hợp ở trên app Alipay. Alipay là một trong những phương tiện mà để cho mọi người thanh toán rất là phổ biến ở bên Trung Quốc. Cho nên là khi mà download Alipay về thì mọi người có thể sử dụng tất cả những cái dịch vụ này nha. Bắt xe ở trên Didi thì cũng rất là đơn giản, giống như việc là chúng ta đặt xe công nghệ tại Việt Nam thôi. Thường thì sẽ có rất là nhiều những cái loại xe để cho mọi người lựa chọn. Ở đây thì chúng mình sẽ chọn cái loại premium nó hơi cao một chút, nhưng mà xe đảm bảo tuyệt đối rất là sạch. Trên xe còn có phục vụ cả nước nữa. Nếu mọi người đi ở ngoài đường thì mọi người sẽ thấy là có rất là nhiều xe có biển số màu xanh lá cây. Đây là những cái biển số xe điện mọi người ạ. Và ở Quảng Châu thì mình thấy rằng là số lượng xe điện đã thay thế xe xăng rất là nhiều rồi. Mỗi lần quay vlog là chúng mình sẽ có một chút biến nhẹ trong khâu check in. Hết sân bay lại đến khách sạn để chờ một chút bọn mình nhận phòng rồi bọn mình sẽ kể cho. Đó, nó khác hẳn phòng kia mà. Đúng không? Không hề có mùi hôi luôn mà cửa sổ to nhé các thứ nhá. Mấy Rộng hơn một tí đấy chú nhỉ? Rộng hơn một tí. Mấy cái đồng chí này. Đây từ cửa vào thì bồn rửa mặt các thứ sẽ bên này luôn. Vừa đầu ấy bọn mình muốn tự đặt nhưng mà lại không có ở trên Agoda ấy, thì là bọn mình về sau bọn mình tìm thì nó có ở trên chip.com. Đó cho nên là mọi người mà muốn đặt cái hệ thống khách sạn này thì mọi người nhớ download chip.com về. Vừa ra vào thì sẽ luôn có một cái khu bồn lavabo ở đây để mình vệ sinh cá nhân ở đây. Trong này thì sẽ có toilet. Nói chung là nó cũng tương đối là gọn ghẽ sạch sẽ. Một bên là toilet và đi vào toilet thì bên này sẽ là phòng tắm đứng. Còn ở bên trong này thì là một cái giường đôi. Đó, một cái chỗ mà để tivi rồi kiểu như là chúng ta để đồ làm việc cá nhân. Thêm một cái bàn nữa. Đấy, nói chung căn phòng này nó rơi khoảng tầm 28 mét vuông. Mình đã đặt cái phòng này và loại phòng này thì là loại phòng cao cấp nhá. Còn cái phòng vừa xong mà người ta đưa mình ý thì là phòng rẻ nhất. Đấy, cho nên lại là cái phòng hút thuốc nữa, cho nên là khi mà vào là phòng nó rất là hôi, mà cái cửa sổ thì nó nhỏ, mà trong khi thì mình đặt ở trên online ấy, thì mình đặt cửa sổ to và phòng không hút thuốc, cho nên là khi mà mình nhận cái phòng kia thì mình bảo tại sao lại như thế nhỉ? Là mình xuống hỏi thì lễ tân kiểu ok để tôi đổi cho bạn. Phòng này không hút thuốc ấy, mọi người vào không có một tí mùi hôi nào luôn, khác hẳn với cả phòng trên kia. Đấy, nhưng mà tại vì là trước đây mình ở rồi cho nên là mình biết là phòng nào với phòng nào, cho nên là nhiều khi nếu mà mọi người đi thì mọi người cứ chú ý xem cái phòng nhận ấy. Mình nên xem kinh nghiệm là lần sau mình đưa luôn cái booking của mình. Cái mình kiểu ý là mình kiểm tra lại luôn với người ta là có đúng cái phòng mà mình đang đặt như thế. Tại vì là lúc mà mình định đưa cái số booking ra ấy, thì người ta bảo là thôi có hộ chiếu là ok rồi ấy. Đấy thì không cần cái số booking nữa. Đó, thế là bọn mình lấy lại được đúng với cả cái phòng mà bọn mình đặt đây rồi. Cái khách sạn này thì mình thấy ngoài cái việc là nó rất là tiện cái chỗ mà bọn mình làm việc ra ấy, thì ở trên cái khách sạn này thì nó sẽ có luôn có máy giặt và máy sấy. Mọi người thấy
ở đây không thì họ đang hiển thị cái số máy giặt với cả máy sấy mà đang có thể sử dụng được. Hiện tại là đang có một máy giặt sử dụng được và không có máy sấy nào đang trống để mình nắm được cái bộ bố. Đấy, hoặc là mình có thể scan đây thì vợ cha thôi. Có nghĩa là đấy mình có thể tìm những cái thông tin của khách sạn ở đây này, thời tiết rồi wifi, nói chung là tất cả những cái dịch vụ của khách sạn. Cái chuyến đi này thì sẽ khác với cả mọi lần, đấy là bọn mình không chỉ ở Quảng Châu mà bọn mình sẽ còn đi Phật Sơn nữa. Tại vì bọn mình sẽ có một cái job ở đó vào ngày chiều mai là bọn mình sẽ đi. Tức là ngày mai sau khi mà bọn mình hòm xong công việc cho 22 ấy, thì bọn mình sẽ đi xuống, không biết đi xuống hay đi sang hay là ở đó khoảng 40 cây. Đi qua Phật Sơn để bọn mình sẽ lưu trú một đêm ở đó và hôm sau bọn mình đi công việc và cũng sẽ quay trở lại Quảng Châu luôn. Cho nên là đợt này thì bọn mình muốn quay vlog lại để cho mọi người coi xem là Phật Sơn có gì hay không, với cả đi làm cùng với bọn mình. Quyết định là bọn mình sẽ không đi ra ngoài ăn nữa mà lên trên tầng 4 để ăn luôn. Tức là trong cái khách sạn này thì cái khách sạn này sẽ bắt đầu từ tầng 5 đổ đi, còn cái tầng 3 và tầng 4 thì sẽ là có các nhà hàng. Nhà hàng này là mới. Nhà hàng này thì ở dưới tầng 3 thì là một nhà hàng mà từ rất là lâu rồi mà mình thấy là toàn là các ông các bà rồi kiểu người lớn tuổi họ ăn ấy. Thì cũng là nhà hàng nhưng mà đông khách lắm. Còn cái này thì mới tinh luôn. Cho nên mình cũng khá là hấp dẫn. Ôi có cua gì ngon đấy. Chim quay. Thực ra là bình thường ấy thì là bọn mình sẽ không bao giờ ăn những cái gì mà nó ở gần khách sạn của bọn mình đâu, kiểu như là một chùa nhà không thiêng ấy. Thế nhưng mà hôm nay kiểu lúc mà xuống để trời mưa quá, xong rồi mình nhắn tin cho bố Kiên, tại lúc đấy là bố Kiên đang định chạy lên lấy ô thì mình bảo là mưa quá, bây giờ mà đi ra ngoài đường thì kiểu dìm quất hết. Thế là bọn mình quyết định là bọn mình sẽ ăn cái hàng này, biết đâu lại ngon. Tiệm này thì ngay trang đầu tiên họ có rất là nhiều những cái loại canh, thì bọn mình chọn thử cái canh này. Trong cái canh này thì đầu tiên là mình sẽ thấy có nấm tùng nhung này, cái nấm bụng này là nấm bụng dê, mà nếu mà bạn nào đã xem vlog Quảng Châu trước thì bọn mình cũng đã đi ăn lẩu và có ăn cái nấm bụng dê này rồi. Và cái này thì nó sẽ được nấu với nửa con chim câu. Wow, rất là ngọt. Nó chỉ có từ thịt và nấm này thôi, ngoài ra không có muối hay gia vị gì luôn đấy. Bọn mình háo hức nhất món này tại vì món này cũng được là bìa để quảng cáo ấy, nhưng mà gà trông nó không vàng như ở trong menu nhỉ. Và cái này là kiểu như là gà hấp rồi, gà chứ không phải là gà luộc đơn thuần rồi ăn kiểu nguội nguội nữa. Mình gọi thêm một khay tôm wasabi, ở trên này có trứng cá này. Nó nốt cho mọi người, món gà này rất là dai nhé, tại vì nó là old chicken, kiểu gà già đẻ nhiều lứa rồi mọi người. Gọi thêm một phần miến xào với cả tôm, bắp cải. Gà mềm không mẹ? Gà hơi dai. Chết. Khi ăn xong thì hai vợ chồng mình sẽ đi ra siêu thị tiện lợi một chút, mua mấy đồ linh tinh. Mặc dù là bây giờ mình có khoảng 6 giờ tối luôn ấy thôi ấy, nhưng mà tại vì đang mưa cho nên là cũng ngại đi ra kiểu phố đi bộ Bắc Kinh các thứ quá, cho nên là bọn mình sẽ đi mua đồ lặt vặt ở trong siêu thị tiện lợi rồi về ha. Đúng giờ tan tầm nữa chứ. Trời đang sáng đấy chứ bố. Nhưng mà tại vì là mây đằng bên này có còn đang đen xì này mẹ. Sẽ mưa một cặp nữa. Mọi người nhìn này, xe đạp điện này. Rồi rất đông xe đạp, nhiều xe đạp, rồi các cái xe đạp thuê bằng các cái app ấy mọi người. Người ta sẽ đi hết lên trên vỉa hè như thế này. Cách đây 13 năm khi mà lần đầu tiên mình đến Quảng Châu ấy thì hầu như là không có nhiều phương tiện cá nhân này đâu. Bây giờ kiểu siêu nhiều luôn, chằng chịt khắp nơi. Mà tại vì là cơ sở hạ tầng ở bên dưới thì họ cũng dành cho ô tô đi là phần nhiều. Cũng có một cái lan nhỏ cho xe đạp, giống như là sẽ để ra một cái lan đi xe máy như ở Việt Nam mình ấy. Nhưng mà thường thì mọi người khi mà đi xe đạp hoặc là đi xe đạp điện thì sẽ đi hết lên trên vỉa hè. Đây mọi người có thể nhìn thấy là bây giờ ở trên vỉa hè thì người ta để những cái xe đạp điện kín luôn cả vỉa hè như thế này. Kiểu như Việt Nam mình thì sẽ để xe máy ở trên vỉa hè ấy. Nhưng mà hầu như ở đây là xe đạp và xe điện thôi, chứ ít khi có xe máy xăng lắm. Đấy mọi người thấy không, xe điện rất nhiều, xe đạp điện, xong rồi có cả nhiều cái xe tự chế các thứ nữa. Chân gà, mẹ Loan đang mua một ít chân gà, kiểu cổ gà rồi cổ vịt rồi lưỡi vịt các thứ ấy. Tối mưa ngồi gặm. Cho mọi người coi xem là bọn mình mua được cái gì ở trong Family Mart. Cái này là cổ vịt, chân gà, cái này là vị hồi thôi chứ bị quấy với hồi chứ không có vị ớt.
Bánh trứng, cái bánh trứng này thì bọn mình ăn nhiều lắm rồi, cái bánh trứng này ngon. Đây là bánh phô mai, cheesecake. Bánh phô mai. Một trong những loại sữa chua mà mình thích nhất, cứ vào siêu thị tiện lợi là mình sẽ mua sữa chua này, uống rất ngon. Nên là mình mua thêm một cái ô mai này để ngày mai thì khi mà mình đi thì mình bần bồn mồm mình sẽ có cái để nhìn nhất. Tiếp tục là chân gà. Toàn chân gà, chân vịt đây. Ui ôi, khiếp mực ra mùi. Mùi thảo quả các thứ, quế hồi sộc lên. Đây nhá. Ớt này. Ớt đỏ đỏ luôn. Mùi đấy là mùi vịt bò khô. Đó. Cay quá. Có cá phải nướng ớt. Mặc dù nó là nước có xương, nhưng mà cái xương mềm nhừ luôn. Thì ngon này. Xương mềm nhừ luôn nhỉ? Nhưng mà tại sao thịt ở ngoài lại không nát mà vẫn giòn ta? Chia sẻ với mọi người một cái đó là có một cái kinh nghiệm mà bọn mình thấy rất tiện khi mà mọi người lựa chọn vali. Đấy là mọi người nên chọn những cái vali nó kiểu như thế này này. Bình thường ấy thì mình sẽ là những cái vali mà mình gập đôi, mở đôi nó ra đúng không? Nhưng cái vali này của bọn mình thì nó sẽ là mở như thế này. Tức là nó sẽ có một cái viền khóa xung quanh và mình sẽ mở cái nắp ra như thế này. Về diện tích ấy thì tức là cái diện tích để mà mình để đồ ấy thì nó sẽ vẫn giống như những cái vali kia thôi. Chỉ là mình cảm giác là nó sẽ chỉ có một ngăn, thế nhưng mà về cơ bản thì là nó vẫn là hai cái ngăn như thế và nó chập lại thành một thôi. Thì ở trong này bọn mình vẫn để được từng đấy lượng đồ, nhưng mà nó gọn hơn rất là nhiều. Gọn ở cái chỗ đấy là khi mà mình ở những cái phòng mà nó hẹp ấy thì bọn mình để tiết kiệm được diện tích rất là nhiều. Nhất là những cái lần mà bọn mình mang nhiều vali đi thì bọn mình sẽ không phải mở đôi ra. Với cả là khi mà mình đóng mở vali ở trong phòng ấy thì nó cũng cực kỳ là tiện luôn. Cho nên là bạn nào mà muốn mua vali để mà đi du lịch các thứ nhiều ấy thì mọi người có thể tham khảo cái kiểu mà bọn mình đang dùng nhá. Tất nhiên chắc là như vậy. Tất nhiên thì cái này mình có thấy nó có một cái nhược điểm, đấy là nếu như mọi người mà mang giày dép các thứ ấy, thì mọi người phải có một cái bao để đựng giày dép riêng. Chứ nếu như mà mình để chung thì nó sẽ rất là dễ lẫn bẩn vào quần áo. Đó. Với cả có một cái nữa nó đang bị sộc sạch hết tại vì là cái này. Có một cái nữa rất là tiện. Cái này chính là một cái bao để mà mình nhét đồ. Thực ra lúc đầu mình mua cái này thì mình không nghĩ là nó sẽ giúp mình tiết kiệm được diện tích nhiều lắm đâu. Thế nhưng mà thực sự là ở trong này mình nhét được cực kỳ nhiều đồ luôn mọi người ạ. Mọi người có thể tìm mua những cái khóa này ở trong Muji nhá. Hoặc là mọi người đặt ở trên Shopee thì mình nghĩ là cũng có nhiều lắm. Cái vali này nó sẽ có những cái ngăn kéo này. Nói chung là bọn mình đã sử dụng rồi và bọn mình thấy là nó để được cực kỳ là nhiều đồ, với rất tiện khi mà bọn mình mang đi du lịch. Cho nên mọi người có thể tham khảo nha. Ở trong này nó sẽ có các loại bánh bao, rồi bánh chiên các thứ. Bữa ăn thì chắc bố ăn cái bánh bao cho ấm. Hôm qua ngủ hơi lạnh, hơi đau họng mất rồi. Anh muốn ăn cái đấy. Vì mình đang hơi thèm cái gì nóng nóng ấy, cho nên là mình sẽ thử mua một cái ly sữa đậu nành nóng ở đây. Ở đây thì có số 1 này mọi người là sữa đậu nành lạnh. Cái này là số 1 đỏ là sữa đậu nành nóng. Đó. And... cái này có nhiều nhân nấm nữa. Ngon. Trong mà nhân nấm băm nữa, thịt bò nữa. Ok. Ngon phết nhỉ. Nhà hàng Việt Nam ở đây này mọi người, có cái chông ghế màu xanh đây này. Đó, ở trên đường Bắc Kinh rất là nổi tiếng, Tiger Prawn. Thì cái quán cơm này nó nằm ở đây nhé mọi người. Ngay góc đường này thôi, rất là gần nhau. Trưa ngày hôm nay thì bọn mình sẽ đến Loan Quế Phường để ăn trưa. Loan Quế Phường, phải Loan Quế Phường nhé. Đùa chứ, bọn mình xem. Đó, luôn luôn sẽ có trà nóng với mọi người. Mặc dù bát đũa trông khá là sạch sẽ, nhưng mà mọi người đi quán ăn nào ở Quảng Châu mà thấy có cái bát nhựa này này thì có nghĩa là đây sẽ dùng cái trà này mọi người để tráng bát đũa. Xem đi. Đó, sau đó thì mình sẽ đổ cái nước đã tráng xong vào cái bát này. Mọi người thông cảm nhé, cái màu đèn led ngay bên cạnh này xanh quá, hơi khó nhìn một chút. Quán này thì tên là Trung Lôi Trung Lôi, ngay cạnh với cả quán ăn Việt Nam ở trên đường Bắc Kinh Lù. Ở đây ấy, thì hoàn toàn là bằng tiếng Trung mọi người ạ, và không có một tí tiếng Anh nào luôn ấy. Thì người ta sẽ cho mình một cái cây bút chì, bạn ăn cái gì thì bạn tích vào đó, xong rồi ví dụ như cái này thì sẽ có một cỡ nhỏ, một cỡ lớn, nhưng mà bây giờ chắc bọn mình phải dùng
điện thoại để mà auto translate để mà dịch sang tiếng Việt, công này không hiểu là món gì với món gì luôn ấy. Một trong những cách giúp cho chúng mình dịch được tiện lợi nhất, nhanh nhất và chính xác nhất đó chính là ChatGPT. Các bạn chỉ cần chụp cái trang menu này, sau đó thì chúng ta sẽ gửi cho ChatGPT nhé. Nhớ là phải đặt kèm những cái yêu cầu của mình nữa, và sau đó thì ChatGPT sẽ hỗ trợ mình dịch ra rất là chi tiết. Đây cũng là một trong những cái công cụ giúp cho những cái chuyến đi du lịch của mình trở nên dễ dàng hơn. Từ ngày có ChatGPT thì mình thấy rằng là cái việc mà hỗ trợ mình được nhanh hơn này, chính xác hơn này, thay vì việc là mình chỉ tìm kiếm đơn thuần. Các bạn thử xem sao nha. Bọn mình thấy cái món này là món ngỗng quay sốt xì dầu ở nhà này là kiểu như là signature, cho nên bọn mình gọi một nửa con, một phần nhỏ. Nhưng mà cái sốt xì dầu này nó đen kịt luôn mọi người ạ, trông rất là bóng đêm luôn. Đậm rất nhỉ? Ăn được cơm không? Rất là giống mùi thịt rang xì dầu. Thịt rang xì dầu. Cái này ở trên là xì dầu ấy mọi người. Khá là đậm. Mình dịch bằng ChatGPT thì dịch đây là ngỗng ấy, nhưng mà mình thì nghĩ đây là vịt. Đây, nó được quay, được nướng lên mọi người, sau đó thì người ta chan cái sốt hắc xì dầu lên. Cái này là ngồng cải xào tỏi mọi người ạ, rất là thơm mùi tỏi luôn. Người ta mây ra mà kiểu như là nó sộc mùi tỏi lên luôn ấy, thơm lắm. Cái này mình nghĩ là top mỡ. Đây thì bọn mình gọi thêm một cái cơm niêu. Cơm niêu này thì người ta ghi là sò điệp cá và lạp xưởng. Đây, cái vàng vàng ở đây là lạp xưởng này. Đó, trộn với cả mình nghĩ chắc là nước sốt kiểu xì dầu nhá thứ thôi, rất là thơm luôn. Mà ở dưới nó sẽ có cháy cơm ở dưới nồi ấy. Phần thịt này thì là nhỏ hơn so với các cái hàng bình thường hiện nay ăn, tại vì thường người Trung Quốc thì cái suất ăn, cái phần ăn của họ rất là to luôn, kiểu phải 3-4 người ăn một cái đĩa đếm hết ấy. Từ Quảng Châu ấy mọi người thì sẽ khá là dễ ăn hơn những cái vùng như là Tứ Xuyên, Vân Nam hay là Thượng Hải. Nói chung là càng gần về phía nam của Trung Quốc thì mình thấy rằng là đồ ăn sẽ hợp với cả người Việt Nam mình hơn. Vị dễ ăn lắm mọi người ạ, không bị khó ăn đâu. Bây giờ là 3 rưỡi chiều, bọn mình sẽ di chuyển phần Phật Sơn. Chiều mai thì bọn mình sẽ vẫn về lại căn phòng này. Đêm ngày hôm nay thì bọn mình sẽ không có ngủ ở đây mà ngủ ở khách sạn ở dưới Phật Sơn. Đó, bọn mình để lại cái vali to và chỉ mang một cái vali nhỡ như thế này cho hai vợ chồng đi thôi. Bọn mình đã đến khách sạn ở Phật Sơn. Đây là khách sạn mà bên khách hàng họ có đặt cho bọn mình. Wow, trông cũng đẹp đó ha. Kiểu như ở dưới này nó là một khu tổ hợp trung tâm, nhiều trung tâm thương mại các thứ. Còn đây là bên trong khách sạn, trong phòng của bọn mình. Đố mọi người biết là khách sạn này có tên là gì? Khách sạn này có tên là Quả Cam. Cái giao diện của nó khá là giống với cả khách sạn mà mình ở Quảng Châu. Phật Sơn thì được mệnh danh là thủ phủ nội thất của toàn thế giới. Thủ phủ thì có nghĩa là rất là nhiều hãng nội thất, đồ nội thất, rồi thậm chí là kể cả các hãng nội thất lớn thì đều có nhà máy hoặc là gia công ở Phật Sơn. Nói chung là Phật Sơn sẽ là nơi mà làm đồ nội thất và sẽ bị buộc đi toàn thế giới. Bản thân là kể cả cái bàn ăn nhà mình, bọn mình cũng đặt ở Phật Sơn, cũng đặt ở Phật Sơn, xong rồi ship về Việt Nam này. Để xem bên trong này có gì nhá. Ở ngoài này thì sẽ có một cái chỗ để mình treo quần áo với cả để ở vali. Trong khu vực này thì sẽ là toilet. Kiểu cái dây điện nó cũng là màu cam luôn. Cái đây là màu cam. Nói chung là cũng xinh xắn, sạch sẽ. Ở bên này thì sẽ cũng chia là một bên tắm đứng và một bên vệ sinh như này. Tính ra thì bọn mình sẽ chỉ có một đêm ở đây thôi, còn ngày mai thì bọn mình sẽ đi công việc xong rồi sẽ quay lại Quảng Châu luôn. Bọn mình đang xuống ngay bên dưới khách sạn mà lúc nãy từ ở trên phòng có thể nhìn được các cửa hàng với mọi người. Vì khách sạn của bọn mình từ đây mà đi vào trong trung tâm Phật Sơn đi mất khoảng 30 cây cơ, cho nên là bọn mình quyết định là thôi tối nay bọn mình sẽ ở
gần gần khách sạn đây luôn. Ở đây thì chắc chắn là sẽ dân sinh hơn rất nhiều so với cả trong trung tâm Quảng Châu mà chỗ bọn mình ở. Đó, bên này thì là trung tâm thương mại luôn. Sẽ đi vào trong này ha. Thật sự là nếu mà không có việc gì thì chắc là vợ chồng mình cũng sẽ không bao giờ tới khu vực này mất. Phật Sơn thì mấy lần bọn mình cũng định đi để mà xem đồ nội thất, đặc biệt là trong những cái lần sửa nhà ấy. Nhưng mà hôm nay thì tranh thủ đợt này thì khi nhãn hàng mời bọn mình sang thì bọn mình tới đây luôn. Đây là một cái tiệm mà vợ chồng mình rất là thích. Mấy lần bọn mình mua quà cho Cam rồi. Mẹ định tìm gì cho Cam? Ở đây thì nó có rất là nhiều cái đồ chơi lặt vặt, nó giống như kiểu mini show ấy mọi người. Ở đây thì người ta bán rất là nhiều những cái đồ kiểu cốc ly này, bàn chải đánh răng, nói chung là mũ, nón, túi, ba lô này, nhiều cái đồ linh tinh lặt vặt xinh xinh đấy mọi người. Hồi trước là mình mua bass bomb cho Cam ở đây nhà mình nhỉ, có phải là cái dưa hấu mà đỏ lòm ấy mà nó rất là thích đúng không? Đúng không? Hay mua cho Cam lại cái dưa hấu này. Trời hoàng hôn đang rất là đẹp luôn. Đây là ở bên ngoài của cái trung tâm thương mại đấy mọi người. Sẽ có nhiều những cái kiểu nhà nhỏ như các thứ như thế này. Bây giờ bọn mình sẽ đi tìm hàng ăn ha, cho mọi người xem này. Đẹp nhỉ? Siêu đẹp. Lên được không ta? Lên được đấy. Mình thấy có một cái tiệm cà phê, có một cái view trên tầng đẹp đẹp nên bọn mình lên thử. Wow, đẹp ha. Nếu mà ở nhìn trong phòng mình thì siêu đẹp luôn. Bố không? Hai. Sợ. Chúng mình đang ở cầu Ánh Sao ở quận 7. Bây giờ bọn mình sẽ đi vào lại trong trung tâm thương mại tìm hàng ăn ha. Khi mà mọi người quét xong cái mã QR thì nó sẽ hiện lên menu, thì ở đây nó có một cái để dịch tự động ấy, người cần kích vào thôi thì nó sẽ dịch cho mình sang tiếng Việt. Đây. Một bát há cảo có rất là nhiều rong biển. Khi order ấy thì mình có thấy mọi người đánh giá cái bánh này rất là cao, cho nên là mình order thử mỗi đứa một nửa phần xem ăn như nào. Trong này kiểu như nó là, mình không biết là thịt lợn hay là chắc là thịt lợn đó, người ta xé nhuyễn ra. Mình thử nhá. Ngoài là kiểu như là vỏ bánh nhiều lớp, nó sẽ giòn. Ông áp sao? Ngon lắm ạ. Thịt lợn. Nó có vị như thế nào mẹ? Cái vị này nó vừa quen nhưng mà khó tả. Vị xá xíu không? Đúng, hơi xá xíu nhẹ nhưng mà nó không phải xá xíu nha. Ngon. Cái bánh này ngon. Cái viên bánh bánh cũng ngon. Thường khi mà đi Quảng Châu ấy, vợ chồng mình rất là thích ăn cái cá này. Cá này nó làm cá được lóc ra và nấu với cả dưa chua, giống như canh dưa cá Việt Nam mình ấy mọi người. Nhưng mà sau đó thì người ta sẽ trao dầu với ớt và hồ tiêu. Đây này, mọi người nhìn đây này, nó sẽ kiểu hơi cay tê. Cái món này vợ chồng mình rất là thích luôn. Mặc dù ăn thì nó hơi mỡ một chút nhưng mà ăn đưa cơm lắm. Hai cái món trước đã rất ngon rồi, không biết là món này sẽ như thế nào. Cay à? Tôi chết. Mình đã bảo không cay rồi mà. Rồi, mọi người trông rực rỡ không? Mà mẹ Loan đang xuống dưới trung tâm thương mại dưới kia. Lúc nãy mua son hay là mua gì ấy, thế là các bạn nhân viên bạn ấy bị tính tiền nhầm. Thế là thiếu mấy chục tệ, khoảng 30 mấy tệ, khoảng 100.000. Mẹ Loan đang xuống để trả cho bạn ấy. 9:30 tối rồi, vẫn còn sáng như thế này. Đây có gì vào vali không? Cái khóa vali đây. Chắc là bọn mình sẽ cầm vali theo luôn để tới chỗ quay, sau đó thì bọn mình sẽ từ chỗ quay để về thẳng lại Quảng Châu. Đầu tiên thì bọn mình định là sẽ để lại vali ở khách sạn, sau đó đi đến địa điểm quay xong thì sẽ lộn về khách sạn, xong rồi mình về Quảng Châu. Nhưng mà tại vì là từ đây mà đến chỗ quay nó tận 20 cây cơ, tự nhiên tía lộn lại 20 cây chỉ để lại cái vali thì nó cũng hơi mất công, cho nên là bọn mình pack đồ vào, bọn mình đi luôn. Ok, bây giờ bọn mình sẽ tranh thủ ăn sáng, xong đấy khoảng tầm 10 phút nữa thì bọn mình sẽ bắt taxi, bắt đi để qua chỗ quay. Vẫn là cái loại sữa chua mà mình rất là thích uống. Cái địa điểm mà bọn mình quay thì sẽ cách đây khoảng tầm 20 cây, thì là trụ sở chính của nhãn
thì là trụ sở chính của nhãn hàng luôn. Đi thông báo thì từ đây qua đó sẽ mất khoảng tầm 30 phút, cho nên là bọn mình tính giờ ấy là ngồi đây khoảng 10 phút này, ăn ngủ xong xuôi tất cả mọi người đi qua đấy 30 phút. Thì thường là bọn mình làm bất kỳ một công việc gì thế thôi thì bọn mình luôn luôn sẽ cố gắng trước cái giờ hẹn là khoảng tầm 10-15 phút. Thì đi qua đấy thì chẳng may như là trên đường tắc đường hay là gì đó thì sẽ có thể dễ xử lý hơn. Nếu mà để tả cho các bạn để các bạn dễ tưởng tượng hơn thì thời tiết Quảng Châu khá là giống thời tiết ở Hà Nội. Kiểu chắc mình thấy là kiểu có thể cái khoảng cách địa lý nó cũng khá là gần nhau, nhưng mà sẽ giống thời tiết Hà Nội, nó sẽ oi nóng và nó sẽ không có gió. Hôm qua mình nói chuyện với mẹ heo mọi người, có nghĩa là bọn mình đã đi Quảng Châu tính đến năm nay là 12 năm rồi. Bọn mình đã đi 12 năm từ khi còn là những cô cậu thanh niên 23, 24 tuổi, 23 tuổi. Bọn mình bảo là hôm qua nói chuyện với nhau, bọn nó không nghĩ đi 34, 35 thì cũng là chắc là trung niên. Đấy. Nhưng mà hôm qua bọn mình nói chuyện với nhau, hôm qua bọn mình nói chuyện với nhau bảo là không nghĩ rằng là có một ngày bọn mình tới Quảng Châu mà lại để đi làm một công việc khác, kiểu như là có một nhãn hàng mời sang để mà đi quay thứ như thế này. Ở Trung Quốc tính ra mình mới đi mỗi Quảng Châu, đúng không? Có một lần Thượng Hải nữa, mà Thượng Hải thì ở cũng có 2 ngày. Hai vợ chồng mình đi. Còn ra mình chưa đi tỉnh khác đúng không? À, anh đã từng đi Phúc Kiến khi mà anh còn bé không? Em đang Em tạo dáng á? Muốn quay gì? hai vợ chồng mình. Tại mình thấy sáng nay mình chồng đẹp trai quá. Anh lúc nào cũng đẹp trai. Từ sáng đến giờ thì bọn mình quay cũng được khá là nhiều sản phẩm luôn mọi người. Thì mỗi lần đi như này bọn mình lại biết được thêm rất là nhiều những cái sản phẩm hay. Sắp tới mà lại sửa nhà thì lại có. Nhưng mà phải nói là các cái sản phẩm của họ thực sự rất là hay. Mà mình thấy rất là tiện lợi luôn. Bây giờ bọn mình gần như là xong hết những cái sản phẩm mà cần phải giới thiệu rồi. Bọn mình sẽ đi vòng vòng, bọn mình xem thêm. Chúng mình đã xong, vậy chúng mình sẽ đi về Quảng Châu. Hy vọng là đến lúc bọn mình về đến khách sạn thì trời sẽ không bị mưa. Tại vì là dự báo thì khoảng 3-4 giờ chiều thì bão sẽ vào đến trung tâm của Quảng Châu. Khách sạn cất vali xong thì bây giờ bọn mình sẽ đi ăn trưa. Mua ngay một ly trà chanh dạ tay. Nóng quá mọi người ạ. Vì không nghĩ ra ăn gì cho nên là hai vợ chồng mình sẽ quyết định ăn nhà hàng Việt Nam luôn. Như lần trước mình bảo ấy, mặc dù là có người xếp hàng ở bên ngoài, nhưng mà các bạn chỉ cần nói là 2 người bằng tiếng Việt thôi thì người Việt Nam sẽ luôn được ưu tiên ha, không phải xếp hàng. Đi mẹ. Mình đã ăn ở đây rất là nhiều năm rồi cho nên là mấy chị phục vụ lâu năm ở đây là thì là nhận ra luôn. Hôm nay bọn mình sẽ quyết định là chọn những cái món ăn khác ngoài những món bọn mình hay ăn để thử xem. Mặc dù bọn mình vẫn rất thèm những món mà bọn mình hay ăn. Lúc buổi chiều mà sau khi mà đi ăn cơm Việt Nam về xong, sau đấy thì bọn mình loanh quanh giải quyết công việc nọ kia các thứ. Xong rồi bây giờ đang là 9 giờ hơn. Tiên thấy đói quá, rồi siêu thị tiện lợi ở ngay bên dưới để mua tôm ăn. Giờ chỉ mua một hộp thôi mà, xong cô mẹ mua mấy hộp luôn vậy. Tôi khi bảo không ăn tối. Xong rồi cùng xuống mua một loạt. Định mua một hộp thì tôi cùng mua hành 2 hộp nữa rồi. Là hộp ấy mà đồ mà mình tìm được một cái này là mực wasabi chăng? Mọi người nhìn này, người ta thích uống trà đến mức độ là ở trong phòng cũng có một cái bộ để mà pha trà nóng ấy. Nhưng mà bọn mình thì lại không khoái bộ này lắm. Mình còn mua thêm một cái sữa chua, trứng long đào. Cái trứng này cũng là lần đầu tiên mình ăn luôn. Một hộp là một quả. Ngon không? Ngon. Một wasabi à? Ôi ngon đấy. Ngay tự nhiên mình thèm cái mì này nhưng mà mình sẽ không cho cái ớt vào. Những cái mì này nó size rất là hợp lý để 2 người ăn ấy. Nó không bị nhỏ quá, không bị to. Đây là size đại, size cỡ đại. Cái này thì sẽ phù hợp cho 2 người ăn.
đi Nhật bọn mình cũng thích cái mì này. Hôm nay dự báo là thời tiết sẽ có bão mọi người ạ, chắc là đêm nay bạn sẽ hùng lên. Ăn ớt không? Để Chắc tôi nghĩ là đừng. cho một giọt thôi nhá. Một giọt thôi. Một thôi nhá. Một giọt. Thôi. Rất là hên. Hôm qua bọn mình đi Phật Sơn, thế là lúc đấy bọn mình có order một cái cá hôm qua thì lúc đầu họ bê ra cho bọn mình đã dặn với người ta là không ớt rồi, xong rồi mình còn phải ra bảo bạn ấy là phải xác định là làm không ớt, không thì bọn mình không ăn được. Thế xong không hiểu là bạn ấy quên hay như thế nào, hoặc là với người ta không ớt là ít ớt. Thế là người ta bê ra, xong người ta cứ bảo là không cay đâu, cứ ăn thử đi, xong rồi hai đứa ăn thử xong rồi kiểu Ớt thì trang trí thôi. Cay tái mặt mày luôn. Thế là cuối cùng là bọn mình phải xin người ta là làm cho bọn mình một suất mới. Thế là khi mà nhưng mà khi mà mang suất mới ra thì suất mới cũng cay. Cũng cay như cay. thế cho mình cảm giác là cái nước cốt của họ đã cay rồi. Tại vì là bình thường khi mà ở trong trung tâm Quảng Châu thì bọn mình có ăn một cái hàng cá khác ở cái trung tâm thương mại, có thể là ngày mai bọn mình sẽ dẫn mọi người đi nhá, thì nó không cay một tí nào luôn. Cái hàng cá đấy rất là ngon cùng với cả hệ thống Hai Đi Lao nhỉ. Cùng hệ thống với Hai Đi Lao, mình nghĩ là trong tương lai có thể là ở Việt Nam mình sẽ có tiệm đó. Ui, Xoay trong này. Có này, long đào này. Đây, long đào. Kiểu trời mưa gió ngoài kia ăn thơm. Có cay không mẹ? Thật ra trước lúc mà mình xuống ấy, mình đâu cũng gọi là quá đói đâu. Nhưng mà xuống đây thì kiểu nhìn cái này hấp dẫn nên lại mua. Bọn mình hôm nay đi ăn buổi trưa xong thì cảm giác là đồ ăn trưa nay nhiều món chiên với cả dầu mỡ quá, cho nên là vợ chồng mình chuẩn bị đầy bụng. Lúc tối mình còn phải uống luôn cả thuốc đầy bụng luôn. Nhưng mà xong rồi lại thấy buồn mồm, xuống chỉ định mua kiểu cốc sữa chua để cho tiêu thôi, ai ngờ lại mua luôn hộp gì. Sáng ngày hôm nay thì bọn mình đi quay vào lúc 9 giờ sáng thì ra thì ekip quay cũng rất là tốt. Và bọn mình quay đến khoảng tầm 11 giờ rưỡi, gần khoảng hơn 11 rưỡi một chút là xong. Nhanh hơn dự tính, tại vì đầu tiên bọn mình dự tính là quay khoảng tầm 12 giờ, 12 rưỡi cơ, khoảng 3 tiếng. Nhưng mà sáng nay công việc rất là thuận lợi, quay rất là ok. Ở trộm vía mọi người làm việc cũng khá là chuyên nghiệp, xong rồi kịch bản nên các thứ thì đã làm rất là kỹ và đã có list hết trong cái kịch bản là sẽ lúc nào nói cái gì rồi, cho nên là chúng ta cứ follow theo để mà làm thôi, nó rất là nhanh và tiện. Sau đó thì bọn mình từ cái địa điểm quay đấy bọn mình bắt xe đi để vào lại trung tâm của Quảng Châu. Đó thì mất khoảng tầm hơn 1 tiếng nhỉ. Bọn mình sang đây quay thì có một chị, thực ra chị cũng không phải là chị phiên dịch đâu, tại vì chị cũng là ở bên nhãn hàng ở bên Việt Nam sang và chị có biết tiếng Trung. Nghĩ ra về thì chị cũng có nói là hôm nay kiểu trộm vía là phía bên tổng, tức là bên nhãn hàng ở bên này thì họ feedback khá là tốt về bọn mình, kiểu như là bảo tụi mình rất là chuyên nghiệp, kiểu như là họ không cần phải feedback một chút xíu gì trong quá trình quay cả. Với cả là kiểu như là trong cái tác phong công việc của mình, trong người ta rất là hài lòng, nói chung là người ta khen nhiều lắm. Thế nên là bọn mình cũng cảm thấy đấy là một cái niềm vui nho nhỏ trong ngày hôm nay bọn mình đi làm. Đấy là một cái mà bọn mình kiểu cảm thấy là rất là tự hào về team của bọn mình. Làm gì cũng rất là chỉn chu luôn. Mặc dù các em thì khá là trẻ. Thật ra là chuyến này thì có thể là sẽ có cả em trợ lý của bọn mình đi cùng nữa, nhưng mà sau đó thì cũng phải lý do thì cũng không có đi được cái chuyến này. Đó thì ví dụ như là đi Sing nhỉ, đợt đấy đi Sing là có Như đi cùng nhỉ. Năm trước nữa đi Thái đi, và đi Sing nữa thì cũng có Bu đi cùng. Linh thì sẽ là đi cái đợt mình Nha Trang nhỉ. Nói chung là khi nào mà có cơ hội thì bọn mình cũng luôn luôn muốn là kiểu như là các em trợ lý sẽ được đi cùng với cả bọn mình để mà tham gia trực tiếp ở hiện trường, công việc các thứ nó như thế nào. Thì sau cái đợt này bọn mình ngày 21 thì bọn mình sẽ về lại Việt Nam, và đêm ngày 23 là bọn mình sẽ bay đi Hàn Quốc luôn. Đợt này bọn mình đi cũng nhiều đấy mọi người ạ. Cho nên là nhiều khi mà mọi người muốn xem những cái vlog mà daily ở nhà bọn mình thì thú thực là khi mà bọn mình đi xa về thì những cái ngày ở nhà đôi khi bọn mình cũng vẫn phải giải quyết những cái công việc khác nữa. Bên cạnh đấy cũng muốn dành những cái khoảng thời gian nghỉ ngơi, cho nên đợt này nó hơi ít video ở nhà một chút. Mặc dù bọn mình biết là mọi người rất thích xem bọn mình loanh quanh nấu cơm nhà các thứ nọ kia. Không biết là chuyến đi Hàn mình có quay vlog không? Chắc là hơi khó, tại vì đợt đấy thì bọn mình cũng là đi theo lời mời của kết hợp của Klook với cả tổng cục du lịch Hàn Quốc, cho nên là bọn mình sẽ có sản xuất những cái content ngắn. Tại vì là tập trung sản xuất content ngắn với cả clip đi thì nó cũng liên tục luôn, nên là chưa chắc bọn mình đã quay được vlog. Nhưng mà maybe là sau khi mà bọn mình xong công việc, bọn mình sẽ có chính xác là 3 ngày 2 đêm bọn mình nán lại. 2 ngày 2 đêm thì đúng hơn. Tại vì ngày cuối thì bọn mình cũng sẽ bay về Việt Nam rồi. Nói chung là vlog
lần này cũng là một vlog rất là ngẫu hứng thôi, tại vì bọn mình nhận ra là những cái vlog bọn mình chia sẻ về những chuyến đi Quảng Châu, bọn mình vừa đi làm xong rồi chia sẻ với mọi người về Quảng Châu ăn uống các thứ, thì mọi người trộm vía là được mọi người ủng hộ rất là nhiều. Mình nghĩ là tại vì là có những cái mà bọn mình đã, như bố kia nói đấy, là bọn mình đi năm nay là năm thứ 12 rồi mọi người ạ. Những cái chuyến đi như thế này thực sự là nó như là một cái routine quen thuộc hàng tháng hoặc là hàng quý của bọn mình rồi, nên là bọn mình không thấy nó có cái gì đặc biệt để bọn mình chia sẻ. Nhưng mà thực ra thì việc mình quay lại để sau này mình nhìn lại cái chặng hành trình mà mình kiểu gắn bó với cái công việc này, với cả là chia sẻ với mọi người về những cái kinh nghiệm mà bọn mình đi làm, thì mình thấy là nó cũng sẽ rất là thú vị. Và nếu như mà mọi người thích ý, thì mọi người cũng comment ở dưới cho bọn mình biết nhé. Buổi tối cuối cùng mưa gió bão bùng, Đại Loan ướt hết ở váy ấy. Bọn mình có ô ấy, nhưng mà mưa vừa gió, tụi mình mãi không bắt được xe mọi người ạ. Cho nên là từ khách sạn bọn mình đi bộ qua đây mất gần 1 cây số. Bọn mình đặt cả app đi mà gọi cả taxi mãi đều không được, cho nên là quyết định đi bộ luôn. Đây bọn mình sẽ vào tòa Timo này để ăn tối ha. Đấy ra thì vợ chồng mình mưa gió như này sẽ tiện ăn gì ở gần khách sạn luôn. Nhưng mà tại vì là tối hôm nay cũng là tối cuối của cái đợt vlog này, và cũng kiểu muốn quay để giới thiệu cho mọi người cái quán này, nếu mà mọi người có tới thì mọi người ăn đấy. Cho nên là thôi đi ấy một tí, đi hơi mưa một tí, biết ngay mà sẽ phải xếp hàng. Đây, quán cá đấy nó là quán này mọi người nhé. Thì ở đây sẽ chọn được là không cay hoàn toàn luôn. Sau đó thì mọi người sẽ chọn topping, ví dụ như là măng này, xong rồi bột chiên, nấm kim châm. Anh nghĩ là ăn cái gì rau ấy. Thế thì chỉ còn nấm với các cái này. Anh cũng ok. Cái menu thì sẽ có các phần to nhỏ khác nhau, thì bọn mình 2 người ăn phần mini là vừa. Thì khi mà các bạn vào ngồi ở trong bàn thì nó sẽ có một cái phần là ở cái menu của cái sổ hàng của mọi người là quét bàn. Thì mọi người quét cái mã này thôi là sẽ có luôn cái số bàn và cái đồ ăn mọi người đã chọn, thì người ta sẽ mang ra ha. Chưa. Món này thì xuất phát từ Tứ Xuyên, sẽ được ninh từ nước xương cá. Sau đó thì chờ nấu với cả dưa chua. Đó, trên này thì mọi người có thể thấy có hành lá này và tép. Cái dầu ở trên ấy nó sẽ làm cho món ăn này nó béo và nó nóng rất là lâu. Ở dưới này thì sẽ có măng này và có dưa cải chua. Nó chính là dưa cải sen của Việt Nam mình ấy mọi người. Cái thịt cá này nó rất là dai, chứ nó không mềm nhũn nữa đâu, cho nên là khi mà mình ăn trong mồm thì nó sẽ hơi sần sật. Nói chung là bạn nào mà không thích ăn cá thì mình nghĩ là cũng có thể là sẽ thích món này đấy, tại vì là nó rất là dễ ăn. Món này rất hợp với cả vợ chồng mình, tại vì nó có măng, có dưa chua, có nấm, có cá, có những nguyên liệu mà mình rất thích. Nhưng mà nó hơi mỡ một chút nhỉ. Ở trên thì hơi dầu, hơi nhiều dầu. Nếu mà bạn nào ăn cay thì người ta sẽ trưng cái hồ tiêu với cả cái ớt cùng với cái dầu, và sau đó thì người ta dội lên. Nhưng mà cá nhân vợ nhá, thì vợ thấy là nếu mà mình chọn loại ít cay ý, kiểu nó hơi có một chút cay hồ tiêu ấy, ăn nó sẽ đỡ bị ngấy hơn. Tại vì lần trước mình không nhớ đấy, lần trước mình cũng ăn ít cay đấy. Mình nghĩ là mọi người nên gọi cái loại ít cay nhá, thì nó sẽ đỡ ngấy hơn, ăn nó sẽ hơi tê nhẹ thôi, thì nhưng mà đó là tê của tiêu với hồ tiêu ấy, cho nên là nó sẽ đỡ ngấy hơn. Cái món này mọi người nhớ là gọi cơm để ăn cùng nhá, rất là ngon. Rất vui vì đã ăn được món ngon và quay được cho mọi người xem. Quay xong rồi mình mới nhớ ra là hóa ra trước đi Quảng Châu mình đã từng quay vlog cửa hàng này rồi, nhưng mà tôi không sao. Trước thì quay một lần rồi, nhưng mà tôi không sao. Có món ngon thì cứ chia sẻ với mọi người đã. Rất nhiều năm trước thì cái vị trí ở trung tâm thương mại này là một cái trung tâm thương mại cũ của Quảng Châu. Đó, nhưng mà hồi đó thì cái trung tâm thương mại đấy siêu vắng luôn và gần như là bỏ trống. Nhưng mà khoảng tầm 3-4 năm trở lại đây thôi, sau dịch Covid, thì cái vị trí này nó được thay bằng cái trung tâm thương mại này. Nó bề thế hơn rất là nhiều và nhộn nhịp khách du lịch luôn. Tại vì đây là đúng khu Bảy Trinh Lu, là khu trung tâm nhất của Quảng Châu mà, tập trung cả khách du lịch các thứ nữa. Dung của một ông bố có con gái. Con hồng tím. Đang bảo phân vân giữa 3 cái bóp này, không biết là Cam ăn thích cái nào. Mình nghĩ là Cam sẽ thích cái này nha. Trông đáng yêu đúng không? Mà lại màu đen đúng không? Tại vì Cam có nhiều đồ màu tím lắm rồi. Trời ơi, bố lại mua cho Cam quá nhiều đồ luôn. Kéo làm thủ công này, cái ví, tại vì Cam rất là thích có một cái ví, cái 2 đôi tất. Thì linh tinh, xinh. Thẻ để học sinh, cái thẻ.
khi mà check in vé xong ấy thì mọi người đây, N19 nó là một cái cửa để mà check hành lý. Tại vì là Vietnam Airlines thì sẽ check ở lan N luôn mà mọi người. Và bọn mình lại phải gọi vào check hành lý. Tại vì ở trong nó có cái hairspray, có cái xịt tóc với mọi người. Nhưng mà mình với cả mẹ Loan nói chuyện với nhau là có nghĩa là bình thường khi mà đi du lịch hoặc là đi Quảng Châu các lần trước ấy, bọn mình đều mang y hệt như vậy. Nhưng mà những lần đấy không quay vlog. Nhưng mà cứ lần nào quay vlog là xin mời bạn vào check vali, check hành lý. Nếu buồn cười nhưng mà không có gì đâu, chỉ có mở ra là lọ xịt tóc là lại đóng lại và lại đi luôn thôi, chỉ hơi mất thời gian một xíu. Đây là cái xíu long bao với mọi người. Ở trong là thịt và thịt cua. Thì nếu mà cắn ra thì ở bên trong nó sẽ có kiểu cái nước sốt nó chảy ra ấy. Còn đây là bát mì bò hầm. Ăn cái này ấm bụng. Mì với cả cái con tôm đất và thịt cua ấy, trông hấp dẫn đấy chứ. Cái sốt mala thì mọi người sẽ để ở ngoài nếu mà mọi người không ăn được quá cay nhé. Cái nước mì này nó sẽ giống như là súp vang ấy mọi người, nhưng mà nó sẽ nồng những cái mùi thảo quả, quế, hồi các thứ hơn. Còn này ồn vậy. Xin mời mọi người, quá đói luôn rồi. Nó chảy nước này. Ngon bất ngờ luôn đó mọi người. Thịt ở bên trong thơm mùi gạch cua, còn nó nóng như này. Mà vỏ bên ngoài nó dai, thơm, ngon nhỉ, ngon. Cái mì này nó là cái sợi mì trứng ấy mọi người. Cái sốt cua ở trên thì nó làm từ cua lông, đó, thơm. Nếu mà bạn nào đã đi Thượng Hải rồi sẽ biết cái món mì trộn này. Giá thì hơi nhỉnh hơn so với những hàng còn lại thôi, nhưng mà chất lượng đồ ăn thì ok, tại vì bình thường mình ăn đồ ăn ở sân bay hiếm khi ngon lắm. Như vậy là chúng ta đã lại đồng hành thêm được với nhau ở một vlog nữa. Hy vọng rằng video này thì bạn nào đến Quảng Châu sẽ có những cái gợi ý nho nhỏ dành cho mọi người nhé. Bọn mình đã hạ cánh rồi. Bây giờ đi sang bên cảng Quốc Nội để lấy xe về Tím mọi người, ở Hoàng Hôn màu tím. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến đây của video. Nếu như mọi người thích video này thì hãy ấn like và comment một cái điều gì đấy nhé. Đó chính là cái động lực để cho nhà cam tiếp tục ra nhiều video hơn nữa. Cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại mọi người ở những vlog tiếp theo nha.